Hai các bạn, vừa rồi tôi thấy trên mạng mọi người có vấn đề giống như là làm à, gãy một cái cây dũa trong đây và không biết làm cách sao mà để mà lấy ra, và thấy nhiều người nói là lấy lâm châm mà tháo ra. Thì đây mình cũng bài các bạn một cách rất là dễ mà để lấy một cái cây nó ra mà không có cần phải khổ sở. Khi mình mua cái máy này á, là UP200 hay gì đó, thì nó kèm theo, nó cho mình một cái dít với lại một cái này. Cái dít á, để khi cái dít là để mình tháo ra là mình thay cái thay cái cục than và mình sửa chỉnh gì trong đây, và một cái cây dít hình vuông ở đây để mình tháo ra, mình sửa hay lấy ấy ra. Nhưng một cách đơn giản á, là khi mà chúng ta làm sơ ý làm rất là gãy cái đầu đi và còn lại cái cùi, thì các bạn chỉ cần lấy một cái cây này ra và các bạn xoay này ngược qua bên trái, xoay cho nó lòi ra, các bạn đút này vô rất đơn giản, và xoay ngược bên trái, xoay vậy nè, xoay đến khi nào mà cái đầu của nó lòi ra. Ok, see, nó lòi ra về là các bạn lấy cái kim, bất cứ cái cây gì rất là mỏng, bắt cái tọt ra, nó sẽ ra thôi đó. Rồi khi mà các bạn gắn vô thì cũng vậy, đút nó thẳng vô đây, đừng có sợ gì hết á, và cứ xoay từ phải qua trái. Ok, từ phải qua trái, và chúng ta dặn cho đến hết mức luôn, vậy là được. Ok, cảm ơn quý vị.